Ở trong khu vực mùa nắng thì gió Lào, mùa mưa là điểm đến của nhiều cơn bão. Công ty Điện lực Quảng Trị gặp không ít khó khăn trong việc bảo vệ an toàn hành lang công trình lưới điện cao áp, nhất là đối với cây trong và ngoài hành lang. Để đảm bảo an toàn vận hành lưới điện, Công ty Điện lực Quảng Trị đã chủ động lên kế hoạch phát quang hành lang tuyến, đặc biệt là các tuyến có nhiều cây cối có khả năng ảnh hưởng đến an toàn vận hành đường dây. Nằm trong chuỗi hoạt động của chiến dịch phát quang hành lang tuyến mùa khô năm 2019, ngày 6 tháng 7 năm 2019, đội quản lý vận hành lưới điện cao thế Quảng Trị đã huy động gần 40 công nhân ra quân phát quang hành lang tuyến, dọn dẹp thực bì từ vị trí 38 đến vị trí 41 đường dây 110 kV mạch kép Đông Hà - Lao Bảo. Kết thúc ngày công tác, toàn đội đã phát quang dọn dẹp được khoảng 15.000 m2 hành lang tuyến. Trong tháng 7 này, Công ty Điện lực Quảng Trị sẽ tiếp tục triển khai công tác này ở các điện lực trực thuộc nhằm đảm bảo lưới điện vận hành an toàn, ngăn ngừa sự cố do cây trong hành lang va quẹt vào và ngoài hành lang ngã đổ vào đường dây, ngăn ngừa nguy cơ gây cháy trong hành lang lưới điện cao áp, giảm tổn thất điện năng, nâng cao độ tin cậy cung cấp điện. Đồng thời, Công ty Điện lực Quảng Trị cũng phối hợp với chính quyền địa phương các cấp tăng cường công tác tuyên truyền bảo vệ hành lang an toàn lưới điện cao áp đối với người dân trên địa bàn.